Ánh sáng của những ký ức. Chào mừng các bạn đến với Hồ sơ bi kịch. Câu chuyện hôm nay bắt đầu vào ngày 7 tháng 5 tại một công viên nhỏ bên sông Thames, London. Irene, một cô gái sống tại London, chuẩn bị đến thăm chiếc ghế tưởng niệm Vu Mông Lung. Cô chưa từng gặp anh, nhưng những câu chuyện về cuộc đời và bi kịch của anh đã in sâu trong tâm trí cô. Công viên yên bình, ánh sáng dịu chiếu qua những tán cây, gió thổi nhẹ, mang theo mùi hoa. Irene cầm trên tay một bó hoa tươi, bước từng bước chậm rãi nhưng chắc chắn. Mỗi bước chân đều mang theo sự trân trọng và lòng biết ơn. Cô biết rằng hành động của mình không chỉ là một cử chỉ cá nhân. Hàng ngày, những người hâm mộ khác cũng âm thầm chăm sóc ghế, đặt hoa, sắp xếp vật kỷ niệm, giữ cho tên Vu Mông Lung không bị lãng quên. Mỗi hành động, dù nhỏ, đều chứa đựng ý nghĩa sâu sắc, là nỗ lực tưởng nhớ và đòi lại công lý cho anh. Khoảnh khắc Irene đứng trước ghế, nhìn các bó hoa, những tấm ảnh và QR code trên ghế, ánh sáng chiếu xuyên qua cây cối tạo bóng dài trên mặt đất. Im lặng chiếm lĩnh, chỉ còn dư âm của lòng trung thành và sự bền bỉ. Một câu hỏi ám ảnh hiện lên, làm thế nào mà một chiếc ghế tưởng niệm có thể tập hợp được sức mạnh cảm xúc từ khắp nơi trên thế giới? Người hâm mộ trung thành. Irene là một cô gái sống tại London. Cô chưa từng gặp Vu Mông Lung, nhưng những câu chuyện về cuộc đời và bi kịch của anh đã khiến cô trở thành một người hâm mộ trung thành. Cô biết về anh khi anh đã không còn trên thế gian này, biết về anh qua những video và chia sẻ của cộng đồng fan. Chiếc ghế tưởng niệm tại công viên nhỏ bên sông Thames không chỉ là một vật thể. Nó là biểu tượng của tình yêu và lòng tri ân mà các fan dành cho Vu Mông Lung. Vị trí ghế được chọn cẩn thận, gần London Eye và khung cảnh sông Thames, tạo nên một nơi vừa trang nghiêm vừa dễ tiếp cận cho những người muốn tưởng nhớ. Irene dành thời gian mỗi tuần ít nhất một lần đến ghế mang hoa, sắp xếp các vật kỷ niệm, chụp ảnh và gửi về cộng đồng fan khắp nơi. Cô không đơn độc, nhiều người hâm mộ khác ở khắp thế giới, mặc dù chưa từng gặp mặt, cũng âm thầm tham gia đặt hoa, xếp ảnh ghi chú và duy trì ghế sạch sẽ. Những hành động tưởng nhớ này xuất phát từ lòng tôn trọng và niềm tin vào sự đúng đắn. Cô và cộng đồng fan tin rằng Vu Mông Lung xứng đáng được nhớ đến và tên tuổi anh không bao giờ bị lãng quên. Mỗi bó hoa, mỗi tấm ảnh, mỗi hành động chăm sóc ghế đều mang thông điệp, công lý và ký ức phải được giữ gìn. Cảnh vật xung quanh công viên yên tĩnh nhưng đầy hình ảnh sống động. Ánh sáng xuyên qua tán lá, phản chiếu lên các tấm ảnh và bó hoa. Không khí vừa trang nghiêm vừa trầm lắng, tạo nên bối cảnh lý tưởng để kể câu chuyện về sự bền bỉ, lòng trung thành và tri ân mà Irene cùng các fan khác thực hiện. Những bước chân âm thầm. Đầu tháng 5, Irene bắt đầu tuần lễ chăm sóc chiếc ghế tưởng niệm Vu Mông Lung. Ngày 1 tháng 5, cô mang theo 2 bó hoa, đặt gọn trên ghế và sắp xếp sao cho mỗi bông đều hướng về phía ánh sáng. Irene chụp lại từng khoảnh khắc, lưu giữ hình ảnh để chia sẻ với cộng đồng fan khắp nơi, những người chưa từng đến London. Ngày 2 tháng 5, thời tiết ấm áp, khoảng 20 đến 22 độ C. Khi Irene đến công viên vào buổi trưa, cô phát hiện đã có những bó hoa khác được đặt trước đó bởi các fan mà cô chưa từng gặp. 10 bông hướng dương được kết hợp với hoa tím nhỏ, tạo điểm nhấn tỉ mỉ. Cô ghi lại chi tiết về vị trí, hướng ánh sáng và giá trị vật chất của hoa, nhưng quan trọng hơn là tấm lòng người gửi. Ngày 5 tháng 5, Irene quay lại công viên, thấy các fan khác đã tự sắp xếp 4 chậu hoa phía sau ghế. Việc này không có sự hẹn trước, không ai chỉ đạo, tất cả đều xuất phát từ ý định giữ ghế đẹp và tưởng nhớ Vu Mông Lung. Các chậu hoa được đặt cẩn thận để giữ hoa tươi lâu và tạo thẩm mỹ cho ghế. Những ngày tiếp theo, Irene tiếp tục ghi lại mọi chi tiết, vị trí ghế, ánh sáng chiếu vào, sự tương phản màu sắc của hoa. Mỗi bước chân, mỗi cử chỉ đặt hoa, mỗi bức ảnh đều mang ý nghĩa tưởng nhớ và đòi lại công lý cho Vu Mông Lung. Công viên nhỏ trở nên sống động bởi những hành động âm thầm nhưng đầy sức mạnh tinh thần. Cộng đồng fan ở các nơi xa như Singapore, Đài Loan cũng gửi hoa, hình ảnh và vật kỷ niệm. Họ không thể trực tiếp đến ghế, nhưng thông qua Irene, nỗ lực của họ vẫn hiện hữu. Chuỗi hành động này cho thấy sức mạnh từ những hành động tưởng nhớ, bền bỉ và trung thành, nối dài cảm xúc từ khắp thế giới về một điểm tập trung duy nhất, chiếc ghế tưởng niệm Vu Mông Lung. Khoảnh khắc Irene đứng trước ghế, lặng nhìn các bó hoa và tấm hình, ánh sáng chiếu xuyên qua tán cây, tạo bóng dài trên nền đường. Nhịp kể tăng dần, cảm giác hồi hộp và trang nghiêm hòa quyện, chuẩn bị cho khoảnh khắc cao trào của câu chuyện. Khoảnh khắc dư âm. Ngày 6 tháng 5, Irene trở lại công viên, trời nắng nhẹ, gió thổi hiu hiu. Khi cô tiến đến ghế tưởng niệm Vu Mông Lung, cảnh tượng trước mắt khiến cô lặng đi. Ghế được bao quanh bởi các bó hoa do nhiều fan khác đặt, xen kẽ là các tấm ảnh và vật kỷ niệm. Một bó 10 bông hướng dương với hoa tím nhỏ được gửi bởi một fan mà cô chưa từng gặp. Irene lặng nhìn và sắp xếp lại các bó hoa, chỉnh vị trí các tấm ảnh sao cho đẹp nhất. Cô biết rằng từng chi tiết nhỏ đều góp phần giữ gìn ký ức về Vu Mông Lung, làm nổi bật tên tuổi và câu chuyện của anh trước công chúng. Mỗi cử chỉ đều âm thầm nhưng đầy sức mạnh, nối dài lòng tri ân của cộng đồng fan khắp nơi. Cảnh vật xung quanh công viên yên tĩnh nhưng trang nghiêm. Ánh sáng xuyên qua tán cây, phản chiếu lên bó hoa, các tấm ảnh và QR code trên ghế. Không còn tiếng động lớn,
chỉ còn dư âm của lòng trung thành và sự tưởng nhớ âm thầm. Khoảnh khắc này như một minh chứng sống động cho tình yêu, lòng biết ơn và quyết tâm đòi lại công lý cho Vu Mông Lung. Mọi người xung quanh công viên, dù không tham gia trực tiếp, cũng cảm nhận được sự trang nghiêm và tĩnh lặng này. Họ thấy được sức mạnh của những hành động tưởng nhớ và lòng tri ân có thể lan tỏa mạnh mẽ đến mức nào. Irene đứng lặng, ghi lại mọi chi tiết, cảm nhận sâu sắc giá trị của khoảnh khắc mà cộng đồng đã cùng nhau xây dựng. Sau những khoảnh khắc Irene chăm sóc ghế tưởng niệm, câu chuyện về Vu Mông Lung lan tỏa khắp cộng đồng fan. Hình ảnh bó hoa, các tấm ảnh và QR code trên ghế được chia sẻ rộng rãi, nhắc nhở mọi người về bi kịch và cuộc đời của anh. Những hành động tưởng nhớ này trở thành minh chứng rằng Vu Mông Lung vẫn được yêu quý và không bao giờ bị lãng quên. Izin tiếp tục đến ghế hàng tuần, kiểm tra hoa, sắp xếp các vật kỷ niệm và ghi lại hình ảnh gửi đến các fan ở xa. Những người hâm mộ ở Singapore, Đài Loan và nhiều quốc gia khác, dù không trực tiếp đến London, vẫn đóng góp hoa, hình ảnh hoặc vật kỷ niệm, và những nỗ lực đó được Irene duy trì và lan tỏa. Các fan nhìn thấy sự bền bỉ và lòng trung thành của nhau, học hỏi cách đặt hoa, cách bảo vệ ghế và chia sẻ hình ảnh. Họ nhận ra sức mạnh từ những hành động nhỏ, một bó hoa, một tấm hình hay một cử chỉ tưởng nhớ đều tạo ra dư âm lâu dài, lan tỏa ý nghĩa và kết nối cảm xúc trên toàn cầu. Câu chuyện về Irene và cộng đồng fan nhắc nhở rằng lòng tri ân, sự bền bỉ và những hành động tưởng nhớ không cần huy động lực lượng lớn, nhưng có thể tạo ra sức mạnh tinh thần khổng lồ. Chiếc ghế tưởng niệm Vu Mông Lung trở thành biểu tượng cho việc giữ gìn tên tuổi, đòi lại công lý và bảo vệ ký ức của những con người đã ra đi. Dư âm còn kéo dài, như lời nhắc nhở mỗi người, đôi khi những hành động tưởng nhớ âm thầm lại có giá trị lớn nhất, làm sống lại ký ức, kết nối cộng đồng và thắp sáng những giá trị nhân văn bền lâu. Những hành động âm thầm. Câu chuyện về Irene và chiếc ghế tưởng niệm Vu Mông Lung là minh chứng cho sức mạnh của những hành động tưởng nhớ. Mỗi bó hoa, mỗi tấm ảnh, mỗi cử chỉ chăm sóc ghế đều âm thầm nhưng có sức lan tỏa mạnh mẽ, nối dài tên tuổi và ký ức của anh. Nếu bạn muốn nghe thêm những câu chuyện có thật, ít người biết, hãy đăng ký kênh Hồ Sơ Bi Kịch. Những câu chuyện này không chỉ kể lại sự kiện, mà còn nhắc nhở chúng ta về giá trị của lòng tri ân, sự bền bỉ và tinh thần đòi lại công lý. Chúng tôi mời bạn để lại bình luận, chia sẻ cảm nhận, hoặc kể về những hành động tưởng nhớ mà bạn từng chứng kiến. Mỗi chia sẻ giúp cộng đồng hiểu rõ hơn và nối dài những hành động nhân văn, âm thầm nhưng đầy ý nghĩa. Như Irene và cộng đồng fan đã chứng minh, một hành động tưởng nhớ nhỏ, một phút bền bỉ, có thể lan tỏa giá trị, kết nối con người và giữ gìn ký ức không bị lãng quên. Những câu chuyện về Vu Mông Lung khiến ta nhận ra rằng đôi khi, một hành động âm thầm cũng có thể trở thành biểu tượng sức mạnh tinh thần vượt thời gian.